xa, còn nhìn trên vai ngày dài. Phòng trọ nhỏ một ngọn đèn, chiếc áo treo im bên tường. Bàn tay em còn mùi sắt, mắt đã cay vì nhớ nhà. Đêm nay dài hơn mọi đêm, em nghe lòng mình mỏi quá. Ngoài kia mưa cứ rơi hoài trong em quê nhà thức dậy. Đó là chú ạ. Chào cháu. Uống một nước. Cháu ơi. Hôm nay chủ nhật cháu ở bên xóm trọ sang đây đi đường có tắc đường không, mà có đông xe không? Hôm nay chủ nhật cũng đâu chủ. Hôm nay bên xưởng công việc làm có tốt không cháu? Dạ công việc ở bên xưởng mấy hôm nay anh em làm tốt thôi ạ. Lúc nào cháu nhờ chú viết tờ giấy nghỉ việc sau cái chị giao chú đã viết rồi. Cái việc mà cháu có đi vào cái thứ chú có sao được. Hôm nọ cháu có nói chuyện với chú về cái việc của cái cô Giao ấy, thì chú nghiên cứu và cân nhắc mãi rồi. Bây giờ phải cho vợ cháu vào làm thôi. Có lúc cấp trên nó xuống ấy, thì cái chị Giao ấy làm công việc này rất tốt. Cấp trên mà xuống thì nó rất khó cho cái việc cho vợ cháu vào. Bởi vì cái chị Giao ấy làm công việc rất tốt. Chú không giúp cháu thì cái chị đấy làm việc giỏi lắm. Vợ cháu hết cơ hội luôn đấy. Cháu cũng chuẩn bị sẵn rồi. Công việc của cháu thì cháu cứ yên tâm đi. Chú sẽ lo cho. Mấy khi sang đây chơi với chú, ở đây cơm với chú. Thôi chú ạ, công việc xong rồi cháu xin phép. Cháu yên tâm, cái quyết định là chú chuẩn bị sẵn đây rồi, chú lấy cho. Đây quyết định là chú đã ghi sẵn đây rồi. Quyết định là chú đã ghi sẵn rõ để trong phong bì rồi. Bây giờ cháu cầm cái tờ quyết định này về cháu nhá. Cháu mà làm cách nào mà nhờ người khác đưa cho thật khéo, không có để người ta hiểu lầm, xong người ta tìm ra là chú cháu mình là hỏng hết đấy. Vâng, cháu sẽ về nhờ một người khác đưa cho chị Giao. Chú yên tâm thì chú ạ. Thôi công việc thì cũng đã xong rồi, thì bây giờ cháu xin phép chú cháu về. Thì cháu cứ về đi. Cháu nhớ là cầm cái này cố gắng cẩn thận cháu nhé. Vâng. Chúng nó đến nhờ mình, chẳng nhẽ mình không giúp. Mà mình giúp chúng nó rồi, không biết chúng nó có biết được xử lý không. Nhưng mà chúng nó xử lý không khéo là hỏng hết cả công việc. Chúng nó là con cháu nhà, mà không giúp thì không được. Mà giúp cho chúng nó vào làm. Bây giờ cái chị Giao làm công việc này rất tốt. Thực ra mình cũng rất tiếc, bởi vì con cháu nhà thôi.
em về. Đèn khung công nghiệp xa xa còn dính trên vai ngày dài. Phòng trọ nhỏ một ngọn đèn, chiếc áo treo im bên tường. Bàn tay em còn mùi sắt, mắt đã cay vì nhớ nhà. Đêm nay dài hơn mọi đêm, em nghe lòng mình mỏi quá. Ngoài kia mưa cứ rơi hoài trong em quê nhà thức dậy. Mẹ ơi con nhớ nhà, đêm dài mà con vẫn qua. Mẹ ơi con nhớ nhà, giấc mơ này chưa kịp ngờ. Mẹ ơi con nhớ nhà, con đi xa để mai sáng hơn. Mẹ ơi con nhớ nhà, tim con còn giữ một con đường. Ngày nối ngày như sợi chỉ, quay vào rồi lại quay ra. Tiếng máy chạy trong đầu óc kêu anh về tận phòng trọ. Bữa cơm nguội trên chiếc ghế, bát canh rau đôi đũa quen. Em nhìn mưa trên mái tôn, thấy bờ tre và sân đất. Có khi em muốn bật khóc nhưng lại cắn vào im lặng. Chào cả nhà nhá. Hôm nay sao lại ít người thế này? Truyền đồng không nghỉ hết rồi chị ạ. Sao cấp trên lại cho nghỉ hết rồi? Em không biết được, sáng thì công nhân đến đông lắm nhưng mà cấp trên cho nghỉ hết rồi. Chị ơi, cấp trên có gửi giấy quyết định cho chị, mọi người cũng nghỉ hết rồi chị ạ. Vâng chị ạ, tình trạng chung của xưởng thì sáng nay thì mọi người cũng đến rất là đông nhưng mà cấp trên cũng cho nghỉ hết rồi.
Thì còn mỗi hai bạn này làm thì cố nốt buổi sáng hôm nay. Nghỉ ở đây chị cũng không biết về nhà, không biết làm gì được. Ở ngoài xưởng lớn hôm qua tới họ điều đi đông lắm. Thôi thì cũng tình trạng chung thôi. Bây giờ ở xưởng lớn hôm qua cũng thấy điều đi nhiều lắm. Bây giờ chị nghỉ ở đây về nhà cũng không biết làm gì. Chắc cũng phải về quê thôi. Chào cả nhà nhá. Hôm sau làm chị về trước đây. Khi làm đông công nhân mà có hôm nay cấp trên cho nghỉ, hai chị em ngồi có vẻ buồn quá nhỉ? Hai người làm có thấy buồn không? Hôm thì đông vui thì cũng đông thì cũng vui, nhưng hôm nay có hai người làm không thấy hơi buồn. Đợt này buồn quá, xưởng nào họ cũng cho nghỉ hết. Mấy xưởng bên cạnh giờ này cũng không còn ai nữa rồi. Người hết sạch rồi. Cái này là tình trạng chung mà anh, không phải riêng là xưởng của mình đâu. Đèn khung công nghiệp xa xa còn dính trên vai ngày dài. Phòng trọ nhỏ một ngọn đèn, chiếc áo treo im bên tường. Bàn tay em còn mùi sắt, mắt đã cay vì nhớ nhà. Đêm nay dài hơn mọi đêm,
em nghe lòng mình mỏi quá. Ngoài kia mưa cứ rơi hoài trong em quê nhà thức dậy. Mẹ ơi con nhớ nhà, đêm dài mà con vẫn qua. Mẹ ơi con nhớ nhà, giấc mơ này chưa kịp nở hoa. Mẹ ơi con nhớ nhà, con đi xa để mai sáng hơn. Mẹ ơi con nhớ nhà, tim con còn giữ một con đường. Ngày nối ngày như sợi chỉ quay vào rồi lại quay ra. Tiếng máy chạy trong đầu óc kêu anh về tận phòng trọ. Bữa cơm nguội trên chiếc ghế, bát canh rau đôi đũa quen. Em nhìn mưa trên mái tôn, thấy bờ tre và sân đất. Có khi em muốn bật khóc nhưng lại cắn vào im lặng. Nghĩ bàn tay mẹ nắm nào còng xuống vì con, vì gió. Mẹ ơi con nhớ nhà, đêm dài mà con vẫn qua. Mẹ ơi con nhớ nhà, giấc mơ này chưa kịp nở hoa. Mẹ ơi con nhớ. Mẹ dưa bớt thì cũng đau chân lắm, nhiều bệnh lắm. Thì muốn đi chơi nhưng phải có người đưa đi mới đi được. Công việc không ổn định, cháu phải cho cô cháu đi về quê rồi. Thế à? Thế là cháu quyết định là không làm cái này nữa gì? Thế thôi, nếu mà về trên quê mà có việc thì cứ ở trên quê làm. Thế còn nếu như mà về trên quê mà công việc mà nó vất vả quá mà không làm được thì lại xuống dưới này tìm công việc ở dưới này thì lại đến nhà cô thì cô lại sắp xếp cho ở. Thế còn thì cháu hiền lành rồi sống tốt như này thì ở đâu người ta cũng quý. Không lo đâu. Mình không làm ở nhà lại xuống dưới này ở với cô nhé. Không làm nữa thì về trên quê thì lúc nào mà có nhu cầu xuống dưới này làm nữa thì lại đến đây thì cô lại cho ở.
lành tốt như cháu thì ở đâu người ta cũng quý. Thì thôi cứ về trên nhà đi, về xong thì lúc nào muốn làm thì lại xuống đây ở với cô nhá. Một lúc cháu về thì cháu cài chìa khóa ở cửa ấy. Cô đến lấy chìa khóa nhé. Thế được rồi, cứ để đấy, tí nữa thì cháu cứ về đi cho nó kịp xe nhé. Vâng. Thôi cháu cứ về đi nhá. Nếu như mà về trên nhà mà công việc nó không ổn định thì lại xuống dưới này làm thì lại ở với cô nhá, lại đến đây ở với cô. Phòng thì cháu dọn rồi nhưng mà chưa được sạch mấy. Tí nữa cô xuống cô của cháu dọn lại. Được rồi, cứ để lại tí nữa cô hóa phòng Lan ơi nhá. Bán cho cháu một chai không rồi. trong thời gian qua thì cháu ở đây thì cháu cái nhất là ăn ở sạch sẽ, gọn gàng. Thì nếu như mà muốn làm nữa thì cứ xuống đây ở với cô nhá. Thì cô quý cháu như người nhà thôi, không vấn đề gì cả. Cô cũng muốn có người ở cùng cho nó vui. Cháu thì vừa hiền lành vừa tốt tính. Thì về nếu mà không trên quê mà không làm được thì lại xuống đây ở với cô nhá. Cháu cũng muốn ở đây làm lâu dài nhưng mà trong công ty họ nhiều công việc, họ hay ghen ăn tích ở họ nên áp lực lắm, cháu mới đi về quê một thời gian. Không gọi xe rồi cháu xin phép cô cháu đi về cho kịp xe làm cho cháu cả cô.
được lâu chưa? Cả chục năm rồi. Đi làm chục năm thì chắc là cũng mang được có tiền về chứ. Bảo lương đèo với công việc áp lực nên chị mới về quê đấy. Đi làm thì chục năm là đi lâu rồi đấy. Kìa lâu không có ăn. Nhiều dưa nhìn mẹ nhỉ. Mẹ ơi, chắc mấy hôm con đi ra thành phố tìm việc làm, mẹ ở nhà mẹ giữ gìn sức khỏe nhé. Bây giờ con cũng có tuổi rồi, năm nay con cũng nhiều tuổi rồi, con ra thành phố làm ăn, con cũng đi tìm được một người để xây dựng gia đình, để cho nó có một cái gia đình mẹ mới được yên ổn. Mẹ ở nhà lúc nào buồn thì bảo cậu út đưa mẹ đi. Mẹ dưa bớt này cũng đau chân lắm, nhiều bệnh lắm, thì muốn đi chơi nhưng phải có người đưa đi mới đi được. Mẹ cũng nghe tin gì ốm lâu lắm rồi nhưng mà không có ai đưa mẹ đi thăm. Quê mẹ ngồi chờ cửa, lưng cong dưới bóng chiều thưa, con vẫn mang theo lời mẹ đừng quên mình từ đâu ra. Nếu mai này con mệt quá, cho con dừa một lần thôi, cho con nghe mùi dưa mới, cho con về trong giấc mơ. Mẹ ơi con nhớ nhà đêm dài mà con vẫn qua. Mẹ ơi con nhớ nhà giấc mơ này chưa kịp nở hoa. Mẹ ơi con nhớ nhà con đi xa để mai sau. Mẹ ơi con nhớ nhà tim con còn giữ một con đường. Mưa thưa dần trên mái tôn, piano rơi như giọt sương, rồi một ngày con sẽ về mang bình yên.